in này trắng trên đúng không? Bây giờ thì là gia đình mình đang đi chuẩn bị đi xem bắn pháo hoa ở trên huyện nhá. Ở huyện mình thì năm nay được bắn pháo hoa, huyện Lương Tài ở Bắc Ninh. Thì bây giờ là gần 12 giờ, là còn khoảng 10 phút nữa thôi là sẽ bắn pháo hoa. Thì mình đang trên đường ra nha. 10 chùa bây giờ Phương Anh đang xem pháo.
Chưa? Đây để thấp thấp xuống. Được chưa? Ok.